Mọi người có thể thấy trong quá trình mà chúng ta chạy Roject á, tức là chúng ta ra lệnh cho AI á, tôi lấy ví dụ như là tôi vừa ra lệnh cho Anti-Gravity tạo giúp tôi một file demo đơn giản thì nó cứ bắt xác nhận như thế này này các bạn này. Đấy. Đấy, tức là phải được sự đồng ý của chúng ta thì nó mới chạy nhé. Có nhiều bạn rất là khó chịu đúng không ạ? Bởi vì cứ xác nhận như vậy thì nó hơi mất, gọi là dùng cái từ đó là hơi tốn thời gian cho chúng ta. Với chúng ta cũng nhiều khi chúng ta đọc cái này chúng ta cũng không có thèm đọc nữa, làm biếng đọc các bạn ạ. Đấy, chữ tiếng Anh không hay là nhiều cái gọi là nhiều cái thuật ngữ gọi là kỹ thuật bạn không hiểu được, không sao cả, không hiểu được cũng sao. Bây giờ mới đầu bạn cứ Z hết cho tôi nhé các bạn nhé, nhớ nhé, làm đến nhận họa mọi thứ đi. Đấy, cứ Z hết cho tôi, nhưng mà bạn không muốn nhận Z này đúng không, thì tôi sẽ chỉ cho các bạn một tip này để mà các bạn gặp thì các bạn sẽ đó là à, sẽ cho nó chạy luôn nhé các bạn nhé, tức là không cần hỏi chúng ta, mày cứ triển khai đi. Đó, giống như là chúng ta ra lệnh cho cái AI đấy, hoặc là cho trợ lý của chúng ta đấy, mày cứ triển khai đi. Đấy, không cần phải hỏi nhiều. Đấy, thì bạn sẽ set up như thế nào thì bạn sẽ làm từng bước như tôi hướng dẫn sau đây. Đầu tiên đó là mọi người sẽ thấy cái dấu răng cưa đấy không, cái biểu tượng răng cưa này, mọi người thấy không? Đấy, biểu tượng răng cưa đúng không? Click vào cho tôi. Sau đó mọi người sẽ click vào Open Anti-Gravity IDE này. Đấy, nhớ nhá. Click vào, chúng ta sẽ hiện ra được một cái gọi là một cái giao diện như vậy, và mọi người truy cập hay là chọn cái phần đó là Full Access này này. Đấy, rồi sau đó mọi người ở đấy này, ở cái phần Terminal Command này này, mọi người thấy ạ, Terminal Command Auto này, Execution này này, mọi người sẽ chọn giúp tôi cái option đó là Always này, rồi set để nó luôn luôn chạy nhé. Đấy, rồi kéo xuống. Đấy, mọi người phải nắm giữ cái thanh này này, thanh kẹo này này. Đấy, mọi người kéo xuống giúp tôi. Ở đây phần plan này này, mọi người làm giúp tôi đó là chọn đó là Always rồi set này, luôn luôn gọi là luôn luôn chạy đấy. Đấy là được nhá, nhớ nhá, tôi nhắc lại, bạn đổi lại hai cái này, Terminal Command cho nó Always đây, rồi set này, cái này cũng vậy, mọi người cũng đổi về đó là Always rồi set nhá. Đấy, đơn giản này thôi, là lần sau nó sẽ rất là lâu lâu nó mới hỏi các bạn thôi, vẫn có hỏi nhé, nhưng mà rất là ít, trường hợp đó rất là ít, gần như là nó sẽ chạy luôn cho chúng ta các bạn nhé. Đấy, nhớ chỗ này nhá. Và ở đây tôi cũng nói thêm luôn, đó là tôi không biết là bạn đang sai đó là tài khoản đó là Gemini Pro hay là Ultra hay là Plus hay là thường, nhưng mà token để sai cái này các bạn này, để sai để mà chúng ta ra lệnh như vậy này. Đấy, thì nó luôn hạn chế, tại vì đó là không có một cái gọi là nhà cung cấp nào đấy cho chúng ta sai xả lạng hết á các bạn nhé. Bởi vì khi mà chúng ta sai token thì tốn tài nguyên của nhà cung cấp, ví dụ như là Google hay OpenAI chẳng hạn, tôi lấy ví dụ vậy, nên á bạn có thể kiểm tra cái gọi là token hiện tại là bạn đang sai được bao nhiêu, sai bao nhiêu phần trăm rồi, tôi lấy ví dụ vậy. Thì bạn sẽ click vào này, click vào đây, chúng ta cũng chọn Open Anti-Gravity IDE. Đấy, click vào. Sau đó mọi người sẽ click vào phần đó là model đây này. Đây, mọi người thấy không ạ? Hầu hết là bây giờ tất cả các nhà cung cấp AI á, như là OpenAI hay là Gemini đều có hai giới hạn mọi người nhé. Đó là giới hạn theo tuần. Đấy. Và giới hạn theo giờ. Tương tự cho Cloud hay là GPT model mọi người nhé. Bây giờ tôi sẽ giải thích một cách đơn giản nhất có thể nhé. Tôi lấy ví dụ như là công ty của các bạn. Đấy, mỗi tuần chỉ cho các bạn xài đó là 7 lít xăng thôi. Đấy, 7 lít xăng các bạn hãy xem như là token nhé. Đấy, token chính là 7 lít xăng. Mỗi tuần cho 7 lít xăng. Tôi lấy ví dụ vậy. Tức là trong tuần đó bạn chỉ xài được tối đa 7 lít xăng thôi. Nếu mà
bạn mà sai bị lỗ á, tức là ví dụ như là trong một ngày bạn quất mẹ 7 lít xăng thôi, thì bạn phải chờ đến đó là tuần sau nữa, tức là chờ 7 ngày sau hay là 6 ngày sau bạn mới được sử dụng tiếp nha. Đấy, nhưng mà nó không cho chúng ta xài 7 lít xăng liên tục, tức là cho chạy liên tục á, mà sẽ chia ra là 5 giờ. Đấy, ví dụ trong 5 giờ, mỗi giờ bạn chỉ được 5 giờ đi, 5 giờ, tức là mỗi giờ 5 giờ đấy, 5 giờ đi, trong 5 giờ chỉ được xài đó là 0,5 lít đi, 0,2 lít đi. Đấy, tôi lấy ví dụ vậy. Đấy. Đấy, công ty của các bạn chỉ cho đó là tối đa đó là trong 5 giờ bạn chỉ được xài đó là 0,2 lít đi. Đấy, 0,2 lít thôi. Đấy, nếu mà bạn xài mà trong 5 giờ bạn xài mà vượt quá, ví dụ như là mới 1 giờ bạn đã xài hết đó là 0,2 lít ấy, thì bạn lại phải chờ đến 5 giờ sau mới được reset. Đấy, nhớ nhá, chờ đến 5 giờ sau bạn mới được xài tiếp nữa. Đó, còn nếu mà bạn trong một ngày bạn quất luôn cả một cái 7 lít xăng trong tuần á, thì bạn lại phải chờ đến 6-7 ngày sau bạn mới được sử dụng tiếp. Bạn hiểu đơn giản như vậy nhé. Đấy, thì bạn sẽ thấy nếu trường hợp bạn xài nhiều nó sẽ bị giới hạn nhé, nó sẽ bắt các bạn phải chờ trong 5 tiếng, hoặc xui hơn á, bạn xài nhiều có thể là chờ đến 4 đến 6 ngày. Đấy, sau mới được các bạn mới được sử dụng, các bạn hiểu như vậy nhé. Đấy, đó, ok, tôi nói sơ qua về việc đó là chúng ta sẽ làm sao để cho nó hạn chế hỏi và cách mà nó phân bổ token của nền tảng AI, Gemini hay là Claude hay là GPT đó các bạn nhé. Hầu hết là các AI hiện nay đều có cách đó là gọi là phân phối token như vậy, và chúng ta sẽ tiếp tục ở video kế tiếp mọi người nhé. Đấy, bây giờ mọi người đã gọi là set các thông tin theo tôi hướng dẫn này. Đấy, như vậy rồi thì bây giờ mọi người cứ nhấn đó là submit thôi các bạn nhé, và nó sẽ ít hỏi hơn, và chúng ta sẽ còn tiếp tục ở video kế tiếp.